Bangladesh, country of South Asia, located in the delta of the Padma, Ganges, Ganga, and Jamuna, Brahmaputra rivers in the northeastern part of the Indian subcontinent. The riverine country of Bangladesh, land of the Bengals, is one of the most densely populated countries in the world, and its people are predominantly Muslim. As the eastern portion of the historical region of Bengal, the area once formed, along with what is now the Indian state of West Bengal, the province of Bengal in British India. With the partition of India in 1947, it became the Pakistani province of East Bengal, later renamed East Pakistan, one of 5 provinces of Pakistan, separated from the other 4 by 1,100 miles 1,800 kilometers of Indian territory. In 1971 it became the independent country of Bangladesh with its capital at Dhaka. Bangladesh is bordered by the Indian states of West Bengal to the west and north, Assam to the north, Meghalaya to the north and northeast, and Tripura and Mizoram to the east. To the southeast, it shares a boundary with Myanmar, Burma. The southern part of Bangladesh opens into the Bay of Bengal, stretching northward from the Bay of Bengal. Bangladesh constitutes roughly the eastern two-thirds of the deltaic plain of the Padma, Ganges, Ganga, and Jamuna, Brahmaputra rivers. Except for small higher areas of jungle-covered old alluvium, rising to about 100 feet 30 meters in the northwest and north-center, in the Barand and the Madhepur tract, respectively. The plain is a flat surface of recent alluvium, having a gentle slope and an elevation of generally less than 30 feet 9 meters above sea level. In the northeast and southeast, in the Sylhet and Chittagong Hills areas respectively, the alluvial plains give place to ridges running mainly north-south, that form part of the mountains that separate Bangladesh from Myanmar and India. In its southern region, Bangladesh is fringed by the Sundarbans, a huge expanse of marshy deltaic forest. The Barand is a somewhat elevated triangular wedge of land that lies between the floodplains of the upper Padma and Jamuna rivers in northwestern Bangladesh. A depression called the Bar Basin extends southeast from the Barand for about 100 miles 160 kilometers to the confluence of the Padma and Jamuna. This area is inundated during the summer monsoon season, in some places to a depth exceeding 10 feet 3 meters. The drainage of the western part of the basin is centered in the vast marshy area called the Chelan wetlands, also known as Chelan Lake. The floodplains of the Jamuna, which lie north of the Bar Basin and east of the Barand, stretch from the border with Assam in the north to the confluence of the Padma and Jamuna in the south. The area is dominated by the Jamuna, which frequently overflows its banks in devastating floods. South of the Bar Basin is the floodplain of the lower Padma. In north-central Bangladesh, east of the Jamuna floodplains, is the Madhepur tract. It consists of an elevated plateau on which hillocks ranging in height from 30 to 60 feet 9 to 18 meters give contour to cultivated valleys. The Madhepur tract contains sal trees, whose hardwood is comparable in value and utility to teak. East of the Madhepur tract, in northeastern Bangladesh, is a region called the Northeastern Lowland. It encompasses the southern and southwestern parts of the Sylhet area, including the valley plain of the Surma River, and the northern part of the Mymensing area, and has a large number of lakes. The Sylhet Hills in the far northeast of the region consist of a number of hillocks and hills ranging in elevation from about 100 feet 30 meters to more than 1,100 feet 330 meters. In east-central Bangladesh, the Brahmaputra River in its old course, the old Brahmaputra River, built up the flood basin of the Meghna River. The region that includes the low and fertile Meghna Satalakyadok, the land area between those rivers. This area is enriched by the Titas distributary, and land areas are formed and changed by the deposition of silt and sand in the riverbeds of the Meghna River, especially between Barab Bazar and Dadkandi. Dhaka is located in this region. In southern Bangladesh, the central delta basins include the extensive lakes in the central part of the Bengal Delta, to the south of the upper Padma. The basin's total area is about 1,200 square miles 3,100 square km.
The belt of land in southwestern Bangladesh bordering the Bay of Bengal constitutes the immature delta, a lowland of some 3,000 square miles, 7,800 square km. The belt contains, in addition to the vast mangrove forest known as the Sundarbans, the reclaimed and cultivated lands to the north of it. The area nearest the Bay of Bengal is crisscrossed by a network of streams that flow around roughly oblong islands. Bangladesh, quốc gia Nam Á, nằm ở châu thổ của sông Padma, sông Hằng Ganga và sông Jamuna, Brahmaputra ở phần đông bắc của tiểu lục địa Ấn Độ. Quốc gia ven sông Bangladesh, vùng đất của người Bengal, là một trong những quốc gia đông dân nhất trên thế giới và người dân chủ yếu theo đạo Hồi, là phần phía đông của khu vực lịch sử của Bengal. Khu vực này từng được hình thành cùng với vùng ngày nay là bang Tây Bengal của Ấn Độ, tỉnh Bengal ở Ấn Độ thuộc Anh, với các phân vùng của Ấn Độ vào năm 1947. Nó đã trở thành tỉnh Pakistan Đông Bengal, sau này đổi tên thành Đông Pakistan, một trong 5 tỉnh của Pakistan, cách nhau từ 4 bằng 1.100 dặm khác 1.800 km lãnh thổ Ấn Độ, năm 1971. Nó trở thành quốc gia độc lập của Bangladesh, với thủ đô tại Dhaka, Bangladesh, giáp với các bang Tây Bengal của Ấn Độ ở phía Tây và Bắc, Assam về phía Bắc, Meghalaya về phía Bắc và Đông Bắc, và Tripura và Mizoram về phía Đông. Về phía Đông Nam, nó có chung ranh giới với Myanmar, Miến Điện. Phần phía Nam của Bangladesh mở ra vịnh Bengal, trải dài về phía Bắc từ vịnh Bengal. Bangladesh tạo thành khoảng 2/3 phía đông đồng bằng châu thổ của sông Padma, sông Hằng Ganga và sông Jamuna, Brahmaputra. Ngoại trừ những khu vực nhỏ cao hơn của Phù Sa Già được bao phủ bởi rừng rậm cao tới khoảng 100 feet 30 m ở phía Tây Bắc và trung tâm phía Bắc tương ứng trong Beme và Madhupur Chak Đồng. Bằng là một bề mặt phẳng của Phù Sa gần đây, có độ dốc thoải và độ cao thường dưới 30 feet 9 m so với mực nước biển. Ở phía Đông Bắc và Đông Nam ở các khu vực đồi Sylhet và Chittagong, các đồng bằng Phù Sa nhường chỗ cho các dạng núi chạy chủ yếu theo hướng Bắc Nam, tạo thành một phần của dãy núi ngăn cách Bangladesh với Myanmar và Ấn Độ. Ở khu vực phía nam của nó, Bangladesh được bao quanh bởi Sundarban, một khu rừng châu thổ đầm lầy rộng lớn. Cây me là một vùng đất hình tam giác hơi cao nằm giữa vùng ngập lũ của thượng nguồn sông Padma và Jamuna ở tây bắc Bangladesh. Một trầm cảng gọi là Basin 3 mở rộng về phía đông nam từ Barai cho khoảng 100 dặm 160 km đến ngã ba của Padma và Jamuna. Khu vực này bị ngập trong mùa gió mùa hè. Ở một số nơi có độ sâu vượt quá 10 feet 3 m. Hệ thống thoát nước của phần phía tây của lưu vực tập trung vào khu vực đầm lầy rộng lớn được gọi là vùng đầm lầy Chelan, còn được gọi là hồ Chelan. Vùng đồng bằng ngập lũ của Jamuna, nằm ở phía bắc của lưu vực 3 và phía đông của Beme, trải dài từ biên giới với Assam ở phía bắc đến hợp lưu của Padma và Jamuna ở phía nam. Khu vực này bị chi phối bởi Jamuna, thường xuyên tràn bờ trong những trận lũ lụt kinh hoàng. Phía nam của lưu vực 3 là vùng lũ của hạ lưu Padma ở miền trung bắc Bangladesh. Phía đông của vùng đồng bằng ngập lũ Jamuna là Madhupur Chak, nó bao gồm một cao nguyên trên cao. Trên đó các đồi có chiều cao từ 30 đến 60 feet 9 đến 18 m tạo đường viền cho các thung lũng canh tác. Madhupur Chak có các cây san, loại gỗ cưng có giá trị và công dụng tương đương với gỗ teak. Phía đông Madhupur Chak ở đông bắc Bangladesh là một vùng được gọi là vùng đất thấp Đông Bắc. Nó bao gồm phần phía nam và phía tây nam của khu vực Sylhet, bao gồm đồng bằng thung lũng của sông Sema, và phần phía bắc của khu vực Mymensingh và có một số lượng lớn các hồ. Đồi Sylhet ở cực đông bắc của khu vực bao gồm một số đồi và đồi có độ cao từ khoảng 100 feet 30 m đến hơn 1.100 feet 330 m ở phía đông trang Bangladesh. Sông Brahmaputra trong dòng chảy cũ của nó, sông Brahmaputra cũ, đã xây dựng lưu vực lũ của sông Meghna. Khu vực bao gồm Menasitalakia, độ áp thấp và màu mỡ, vùng đất giữa các con sông đó.
Khu vực này được bồi đắp bởi phân lưu Titas, và các vùng đất được hình thành và thay đổi do sự lắng đọng của phù sa và cát ở các lòng sông của sông Mekhơ, đặc biệt là giữa Bairab Bazar và Dotcandi. Dhaka nằm ở vùng này, ở miền nam Bangladesh. Các lưu vực đồng bằng trung tâm bao gồm các hồ rộng lớn ở phần trung tâm của đồng bằng Bengal, về phía nam của thượng lưu Padma. Tổng diện tích của lưu vực khoảng 1.200 dặm vuông, 3.100 km vuông. Vành đai đất ở phía tây nam Bangladesh giáp với vịnh Bengal tạo thành đồng bằng chưa trưởng thành. Một đất thấp của khoảng 3.000 dặm vuông, 7.800 km vuông, vành đai chứa, ngoài các rừng ngập mặn rộng lớn được gọi là Sundarban, các khai hoang và trồng vùng đất phía bắc của nó. Khu vực gần vịnh Bengal được đan xen bởi một mạng lưới các con suối chảy quanh các hòn đảo gần như thuôn dài.